Hello, xin chào các bạn đã trở lại với channel của mình. Ở trong video này, mình sẽ cùng các bạn giải quyết bài tập số 11, bài tập tính tổng 1 cộng 1 nhân 2 cộng 1 nhân 3, 1 nhân 3 cộng cho đến 1 nhân 2 nhân 3 nhân n. Để bài toán tính tổng này chúng ta sẽ khai báo biến nguyên là y n s và p. Đầu tiên thì mình sẽ gán s bằng 0, tổng bằng 0, tổng s là tổng bằng 0, còn tích p phải bằng 1. Ok. Đầu tiên thì phải, sau khi khai báo thì mình sẽ mời nhập n phức tập bất kính, mời nhập vào giá trị n lớn hơn hoặc bằng 1. Như vậy thế nào? Ok. Scan đối số nguyên của n. Ok. Thì điều kiện của bài toán này là n phải lớn hơn hoặc bằng 1. Vì vậy khi người dùng nhập vào giá trị n bé hơn 1 thì phải báo cáo lỗi. Nếu mà n bé bằng 1, bé hơn 1 thì phải nhập lại in ra cảnh báo n nhập vào phải bé hơn lớn hơn bằng 1. Bằng 1. Ok. Và scan điều kiện giữa chúng ta là n bé hơn n bé hơn 1. Ok. Vậy thì sau khi đã nhập vào giá trị n lớn hơn hoặc bằng 1, chúng ta sẽ dùng for để cái bài toán này. For y gán y bằng 1, y sẽ bé hơn bằng n và y cộng một giá trị, một đơn vị, và
P sẽ bằng tổng P tích P nhân với Y, còn tổng S sẽ bằng S cộng với cái tổng cộng với cái tích. Còn mình sẽ nói qua cái chỗ này tí là bởi vì đầu tiên nó sẽ tính cái tích trước, những cái tích của các dãy số tự nhiên trước là bằng P nhân Y, còn sau đó nó sẽ cộng tất cả các tích lại, tích các số tự nhiên lại. Ok, và sau khi cho đến khi Y nhảy một đơn vị, cho đến khi Y lớn hơn N thì sẽ nhảy ra khỏi vòng lặp for này, và chúng ta sẽ tiến hành in màn hình, in ra giá trị S và in ra là S, cái tổng S này. Tổng S N là 2.5D S. Ok, mình kiểm tra một tí nhé. Ok, vậy là tính compile chấm hỏi này, chấm hỏi này, compile lại thì phẩy ok, vậy là chúng ta là compile xong, chúng ta tiến hành run. Giá trị N là 850. Ok, vậy là chương trình nó chạy thành công. Video của mình đến là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.